Đây là Vịnh Hạ Long của Việt Nam, là nơi có hàng nghìn đảo đá vôi, những hang động lộng lẫy và làn nước xanh biếc như ngọc. Vịnh Hạ Long là di sản thế giới. Đây là một trong những nơi phải đến nếu đi du lịch Việt Nam. Những bạn ở phía Bắc có lẽ cũng đã đến Vịnh Hạ Long ít nhất một vài lần trong đời. Nhưng đừng để vẻ đẹp đó của Vịnh Hạ Long khiến bạn mất cảnh giác. Hãy đặc biệt lưu tâm tới những bản tin dự báo thời tiết. Hãy quan sát thật kỹ những dấu hiệu của bầu trời, của mặt biển và hãy tuân thủ tuyệt đối những chỉ dẫn khi tới Vịnh Hạ Long. Những năm gần đây, Vịnh Hạ Long nói riêng và Việt Nam nói chung đã phải hứng chịu nhiều cơn bão với cường độ bất thường. Siêu bão Yagi là cơn bão mạnh hiếm thấy với sức tàn phá cực lớn. Trong khi đó, những cơn bão như là Gutip hay Wifa nó hình thành rất nhanh, di chuyển bất thường và gây ra những hậu quả khó lường. Vịnh Hạ Long vẫn là biểu tượng du lịch quốc gia đang phải đối mặt với những rủi ro lớn từ thiên tai. Ngay trong tháng 7 năm 2025, khi nhiều người dân vẫn còn đang cảnh giác từ các cơn bão trước đó, thì bão Wifa bất ngờ hình thành và di chuyển vào khu vực Vịnh Hạ Long. Một tàu du lịch đã bị lật ngửa giữa vịnh trong lúc thời tiết xấu. Một tai nạn thảm khốc và tang thương đã diễn ra. Gió lớn, sấm sét và sóng mạnh đã khiến công tác cứu hộ gặp nhiều khó khăn. Hay như tháng 9 của năm 2024, một siêu bão mang tên Yagi đã đổ bộ vào khu vực Bắc Bộ, trong đó có Quảng Ninh và Vịnh Hạ Long. Đây là những nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Nó được đánh giá là cơn bão mạnh nhất trong vòng 70 năm qua từng đổ bộ vào miền Bắc của nước ta. Gió lốc, sóng cao, mưa lớn khiến nhiều người thiệt mạng, hàng nghìn người bị thương và gây thiệt hại kinh tế khủng khiếp. Hàng chục tàu du lịch bị đánh chìm hoặc hư hỏng, hoạt động du lịch tại Vịnh Hạ Long gần như tê liệt. Vì sao gần đây Vịnh Hạ Long lại phải hứng chịu những tai nạn như vậy? Và tại sao lại nói Vịnh Hạ Long vẫn là một nơi cực kỳ may mắn so với những địa điểm du lịch biển khác tại châu Á và trên thế giới? Trước tiên cần hiểu rõ về Vịnh Hạ Long. Vịnh Hạ Long nằm ở Quảng Ninh, phía bắc của Việt Nam, là một di sản thế giới được UNESCO công nhận. Vịnh rộng khoảng 1.553 km² với khoảng 2.000 hòn đảo đá vôi lớn nhỏ, những hang động kỳ bí như hang Sừng Sốt, hang Đầu Gỗ và những vùng nước lấp lánh như tranh. Mỗi năm nơi đây thu hút hàng triệu du khách từ khắp nơi trên thế giới. Ai đến đây cũng phải trầm trồ vì vẻ đẹp như tiên cảnh. Nhưng cái gì đẹp thì thường không dễ chinh phục. Vịnh Hạ Long không chỉ là một bức tranh thiên nhiên mà còn là một mê cung trên biển với địa hình phức tạp và những điều kiện tự nhiên khắc nghiệt. Chính những yếu tố này cùng với con người đã tạo ra những nguy cơ dẫn đến tai nạn. Về mặt địa lý, vịnh là vùng nước biển được bao quanh bởi các dãy núi, đảo hoặc bán đảo nên thường ít bị sóng lớn, gió mạnh trực tiếp từ biển đánh vào. Với Hạ Long, hệ thống đảo đá dày đặc khoảng 2.000 hòn đảo lớn nhỏ giúp giảm thiểu sóng gió cực kỳ tốt và giúp mặt nước thường xuyên êm đềm. Đây cũng là lý do Vịnh Hạ Long trở thành địa điểm lý tưởng cho tàu du lịch và nghỉ dưỡng. Nhưng nói gì thì nói, vùng biển Bắc Bộ vẫn là một nơi thời tiết có thể nói là khó chịu bậc nhất tại Việt Nam. Đây vẫn là khu vực chịu ảnh hưởng trực tiếp từ bão, áp thấp nhiệt đới, sương mù và cả những cơn gió mạnh bất chợt. Và yếu tố đầu tiên tác động đến Vịnh Hạ Long với những tai nạn trên Vịnh Hạ Long đó chính là yếu tố thất thường của thời tiết. Nếu như trước kia, mỗi khi nghe tin bão thì người dân ven biển hoặc là chủ tàu có vài ngày để chuẩn bị đưa tàu thuyền vào bờ, chằng chống nhà cửa, thì giờ đây thời gian ấy là cực kỳ ngắn. Lý do chính là vì biến đổi khí hậu đã làm nước biển ở Biển Đông ấm lên, mà khi nước biển ấm thì khả năng tạo ra bão lại càng nhanh và dữ dội. Áp thấp nhiệt đới trước đây có khi mất vài ngày mới chuyển thành bão thì bây giờ nó tăng tốc rất nhanh. Ví dụ bão Yagi năm 2024 là một câu chuyện rùng mình. Ban đầu nó chỉ là một áp thấp ngoài khơi phía đông Philippines, nhưng chỉ trong vòng một ngày rưỡi nó đã tăng từ cấp 8 lên cấp 17, mức gió giật tương đương với siêu bão đổ thẳng vào Quảng Ninh. Gần như chưa kịp làm gì thì bão đã ập đến, và Hạ Long vốn là vùng kín gió, chưa từng trải qua bão cấp 17 bao giờ, chưa có kinh nghiệm đã phải gánh hậu quả nặng nề, hàng trăm người chết, hàng ngàn người bị thương. Điều đáng lo hơn nữa là những cơn bão hiện nay không chỉ mạnh mà còn ngoan cố và kỳ lạ. Trước đây bão thường di chuyển theo một hướng tương đối dễ đoán, từ đông sang tây hoặc hơi lệch lên phía bắc. Giờ thì khác, có bão thì bất chợt sang nam, có bão lại đứng im giữa biển rồi bất ngờ tăng tốc. Hoặc như bão Wifa năm 2025 thì đi thẳng vào Vịnh Hạ Long chỉ vài tiếng sau khi xuất hiện. Chính kiểu bão khó đoán như vậy khiến việc dự báo thời tiết, lập kế hoạch sơ tán, cấm tàu ra khơi, đưa khách về bờ gặp rất nhiều khó khăn. Nhiều tàu du lịch tưởng hôm nay trời đẹp, khách còn đang ăn trưa trên boong tàu chụp ảnh, thì chỉ một vài tiếng sau, dông bão kéo đến, gió giật cuốn cả bàn ghế, tàu bị đánh giạt hoặc va vào nhau trong vùng vịnh tưởng là yên bình. Biến đổi khí hậu đã biến những thứ vốn dĩ là có thể lường trước trở thành khó đoán nổi.
Và đó là lý do các cơn bão ngày nay không chỉ mạnh hơn, nguy hiểm hơn, bởi vì chúng đến khi chúng ta chưa kịp trở tay. Có một sự thật rất buồn nhưng rất thật. Du lịch ở Vịnh Hạ Long đang bị thời tiết phá đám mỗi năm. Trước đây, người ta có thể tự tin mà nói tháng 4 đến tháng 10 là mùa đẹp nhất, biển êm, nắng đẹp, tha hồ du thuyền. Nhưng bây giờ, thời tiết trở nên trái tính trái nết, không còn theo những quy luật cũ nữa. Những tour du lịch 2 ngày 1 đêm hay 3 ngày 2 đêm giờ luôn trong tình trạng phải kèm với điều khoản thời tiết, vì rất nhiều đoàn khách vừa ra khơi sáng nay thì trưa đã phải về vì giông lốc. Theo một thống kê không chính thức, trong giai đoạn 2023-2024, Vịnh Hạ Long có tới hơn 40 ngày bị cấm tàu ra khơi vì thời tiết bất thường. Con số này là tăng quãng gấp đôi so với trung bình một thập kỷ trước. Những con số này nghe thì có vẻ nhỏ, nhưng với ngành du lịch, nơi mỗi ngày có hàng trăm tàu du lịch hoạt động, thì mỗi ngày nằm bờ có thể gây tổn thất lên đến hàng chục tỷ đồng. Nói cách khác, biến đổi khí hậu không chỉ là những cơn bão lớn đến từ xa, mà còn là một cơn bão âm thầm đang làm đảo lộn nhịp sống và sinh kế của cả một vùng du lịch trọng điểm. Yếu tố tiếp theo khó lường ở Vịnh Hạ Long đó chính là địa hình của Vịnh Hạ Long. Vùng vịnh này có khoảng 2.000 hòn đảo đá vôi lớn nhỏ với những luồng lạch chằng chịt như một mê cung khổng lồ. Những hòn đảo này không chỉ tạo ra vẻ đẹp độc đáo mà còn là một thách thức lớn cho việc điều hướng tàu thuyền. Hãy hình dung bạn đang ngồi trên một con tàu giữa hàng trăm đảo đá. Một bên là vách đá dựng đứng, một bên là nước sâu, nhưng có những đoạn luồng rất hẹp. Nếu trời sáng còn dễ xử lý, nhưng nếu gặp sương mù hay trời tối thì đúng là rất vất vả. Một sai lầm nhỏ trong việc điều hướng có thể khiến tàu va vào đá hoặc mắc cạn. Địa hình này phức tạp, kết hợp với thời tiết xấu là một thách thức quá nguy hiểm, làm tăng nguy cơ tai nạn. Và đó chưa phải là tất cả, bởi còn một yếu tố nữa mà chúng ta sẽ nói ngay sau đây. Đó là yếu tố con người. Nói đến tai nạn, chúng ta không thể bỏ qua yếu tố con người. Nhiều vụ tai nạn ở Vịnh Hạ Long xảy ra vì những quyết định sai lầm hoặc sự thiếu cẩn trọng của thuyền viên, thuyền trưởng và cả du khách. Và khi con người quá đông thì việc quản lý sẽ rất khó khăn. Nói cách khác, xác suất xảy ra tai nạn sẽ rất lớn. Lượng du khách đến với Vịnh Hạ Long đã tăng liên tục. Nếu năm 2010 chỉ là khoảng 1,6 triệu lượt, thì đến năm 2023 đã tăng lên đến gần 7 triệu lượt khách. Một con số tăng khủng khiếp trong vòng hơn một thập kỷ. Con số này thực sự cho thấy sức hút của Vịnh Hạ Long, nhưng đồng thời cũng khiến lượng tàu thuyền hoạt động trên vịnh mỗi ngày trở nên quá tải. Nguy cơ sẽ trở nên rất lớn. Số khách lớn như vậy kéo theo tàu thuyền, điểm neo đậu, hướng dẫn viên, nhân viên phục vụ, tất cả đều phải chạy đua để đáp ứng nhu cầu. Kịch bản thường thấy là mỗi ngày vài trăm tàu du lịch hoạt động, lượng khách dồn về những địa điểm nổi tiếng như là đảo Ti Tốp, hang Sửng Sốt lúc nào cũng đông nghẹt. Cảng Tuần Châu bãi cháy quá tải vào mùa cao điểm, tàu phải xếp hàng dài chờ đậu bến. Trong khi đó, hệ thống cảnh báo, cảng bến và nhân lực cứu hộ không phải lúc nào cũng có thể hoạt động theo kịp, và nó tạo ra những điểm nghẽn nguy hiểm. Chỉ cần một trận giông bất ngờ, môi trường đông đúc hỗn loạn này có thể biến thành một thảm họa trong tích tắc. Nhưng nói đi thì cũng phải nói lại, Vịnh Hạ Long so với những nơi khác là rất an toàn. Nếu những cơn bão mạnh như Yagi năm 2024 hoặc Guifa năm 2025 mà xảy ra ở những vùng biển du lịch nổi tiếng khác trên thế giới, tạm gọi là những vùng biển mở toang chứ không phải là những vùng vịnh như Hạ Long, nơi không có đảo đá như Hạ Long để mà che chắn, thì hậu quả có thể khủng khiếp hơn gấp nhiều lần. Phuket của Thái Lan là một điểm đến du lịch biển nổi tiếng tại Đông Nam Á, nhưng nó hoàn toàn trần trụi trước biển Andaman. Chỉ cần một áp thấp mạnh cũng đủ gây ra ngập khu phố cổ, làm gián đoạn sân bay và lật tàu ngoài khơi. Nếu cơn bão Guifa xảy ra tại đây với gió giật cấp 12, cấp 14 thì hàng loạt resort sát biển sẽ bị đánh tan hoang. Và vì du khách thường tập trung ở những bãi biển mở thì khả năng thương vong sẽ cực lớn. Không có các đảo đá để mà cản gió, sóng sẽ dội thẳng vào bờ, gây sóng thần nhỏ hoặc những dòng chảy xiết vô cùng nguy hiểm. Hay ở Đông Nam Á chúng ta có Bali. Bali là một hòn đảo đơn lẻ ngoài khơi Ấn Độ Dương, nổi tiếng với bãi biển, resort, đền đài và văn hóa độc đáo. Tuy nhiên khác với Hạ Long, Bali không có hệ thống đảo đá bao bọc, toàn bộ bờ biển đều trực tiếp đối mặt với đại dương, không có nơi để tránh bão tự nhiên. Nếu một cơn bão như Yagi có sức gió giật cấp 17, sóng cao 5-6 mét đổ vào Bali, nó sẽ đánh trực diện vào khu vực đông dân và khu vực tập trung đông khách. Đây là những nơi nằm sát biển, có nhiều công trình nhà thấp tầng và gần như không có địa hình che chắn. Kết quả, bão có thể cuốn phăng toàn bộ bãi biển, phá hủy hàng trăm khách sạn, gây mất điện diện rộng, ngập lụt kéo dài và thiệt hại khổng lồ với du lịch, ngành mũi nhọn của Bali. Maldives thì có cảnh quan tuyệt đẹp, nhưng độ cao trung bình chỉ khoảng 1,5 mét so với mực nước biển. Một cơn bão mạnh đi kèm với chiều cường là đủ để nước tràn qua toàn bộ đảo.
Nếu siêu bão như Yagi xảy ra ở đây thì nhiều đảo nhỏ có thể biến mất hoàn toàn trong vài giờ. Trên thực tế, Maldives từng cảnh báo rằng đến quãng năm 2100, 80% lãnh thổ của họ sẽ không còn tồn tại nếu nước biển cứ dâng như hiện nay, chưa cần đến bão lớn. Nói thế mới thấy Hạ Long may mắn đến nhường nào, và một vài tai nạn trên vịnh Hạ Long thì vẫn là rất nhỏ so với những thảm họa khủng khiếp mà những nơi mà chúng ta vừa kể trên họ đã từng phải đương đầu. Hạ Long vẫn là một pháo đài tự nhiên cực kỳ vững chãi. Vịnh Hạ Long có tới gần 2.000 hòn đảo lớn nhỏ khác nhau. Một lần nữa lại phải nhắc lại điều này. Nó hình thành một bức tường khổng lồ giúp giảm sức gió, bẻ hướng gió xoáy, giúp hạn chế sóng lớn tràn vào sâu và tạo ra nhiều khu vực nước kín, nơi tàu thuyền có thể trú ẩn hoặc neo đậu an toàn hơn trong dông bão. Vậy nên, Hạ Long không phải là nơi nguy hiểm, mà là nơi đáng được tôn trọng vì đã chịu đựng giỏi. Số vụ tai nạn ở Vịnh Hạ Long phần lớn do yếu tố con người, chứ không phải do vịnh này nguy hiểm hơn nơi khác. Ngược lại, chính vì có vịnh kín, có đảo chắn, có các vùng neo đậu tránh sóng tốt mà Hạ Long có thể tiếp tục đón 6-7 triệu lượt khách mỗi năm, thậm chí là nhiều hơn nữa, trong khi nhiều nơi khác chỉ cần một cơn bão là phải đóng cửa du lịch cả tháng. Hạ Long có thể không tránh được bão, nhưng Hạ Long là nơi tốt nhất để chịu bão. Hạ Long là một viên ngọc quý của Việt Nam, nhưng cũng vẫn là một nơi đầy thách thức. Thời tiết khắc nghiệt, địa hình phức tạp, lỗi con người, đôi khi là tàu thuyền không an toàn đã tạo ra những nguy cơ tai nạn trên biển. Nhưng Hạ Long vẫn là một nơi an toàn so với những nơi du lịch biển khác. Bạn đã từng đến Hạ Long hay chưa? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.